Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh bò bông xốp nha. Với cách làm này thì bánh bò của mình không có cần dùng cơm rượu mà có độ xốp ngon mềm giống như là cái kiểu truyền thống vậy đó. Đặc biệt là mình để cả ngày bánh vẫn mềm ngon ha. Ở đây là mình có dùng 200g bột gạo lọc nha, loại mịn hay loại hạt cũng được. Và bên đây là 50g bột năng là 250g, kết hợp với 70g bột mì nha, mình dùng cái loại bột mì loại dừa thôi. Và 400ml nước cốt dừa, nước cốt béo cho nó ngon. Bên đây là mình có nửa chén đường 150g cùng với chút xíu muối. Phần men thì mình dùng đây là men ngọt, loại men không cần kích hoạt thì mình dùng ở đây là 4g men ha. Rồi bây giờ pha bột mình sẽ cho đường vô. Tiếp theo là men nè. Rồi các bạn cho tiếp nước cốt dừa vô. Pha cái bánh bò thì nó phải béo béo á, ăn nó mới ngon. Và nước cốt dừa nó béo cũng giúp cho cái bánh của mình nó bông á. Còn các bạn dùng nước lọc bình thường là sẽ giảm cái độ bông xốp. Còn nếu mà cần kích hoạt thì các bạn có thể khuấy xong mình chờ 10 phút, nếu mà nó nổi đều lên trên mặt là men còn hoạt động. Cho tiếp phần muối vô để trộn. Rồi hòa 50g bột năng cùng với 70g bột mì. Bột mì cao cấp sẽ giúp cho cái bánh của mình nó trắng hơn. Thường là mình dùng cái loại bột hoa ngọc lan. Cũng cho tiếp phần bột gạo vô luôn. Rồi cái mình khuấy đều cho nó hòa tan. Bột này nó sẽ hơi sệt sệt nha, nên là các bạn khuấy cho nó kỹ kỹ một chút để phần bột của mình nó mịn. Đối với bánh bò xốp là bột nó sẽ hơi sệt sệt thì bánh nó mới xốp ngon. Khuấy xong thì bây giờ lọc trở lại để cho nó mịn hoàn toàn nè. Còn cái bánh bò rễ tre thì mình chịu khó nhồi. Mình nhồi kỹ bánh nó mới có rễ tre. Bánh xốp này thì nó nhanh hơn, mình chỉ cần trộn đều thôi. Chứ không có cần phải nhồi cực công. Mà đặc biệt là cái bánh xốp này bột nó đặc. Còn cái bánh rễ tre thì bột nó lõm. Rồi bây giờ mình thấy phần bột của mình nó sẽ sệt sệt vậy nè. Nó không có lỏng quá mà nó cũng không có đặc quá đâu. Phần bột đã làm xong, các bạn có thể đậy kín. Mình sẽ ủ bột. Men này thì nó cũng nhanh lắm. Đậy kín hơi. Có nắng thì đem ra phơi nắng. Hoặc là mình phơi ở chỗ nhiệt độ hay nóng nóng thì mình để khoảng 1,5 tiếng đồng hồ nha. Quay trở lại phần bột, mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ nè. Phần bột nó nở lên gấp đôi. Các bạn thấy ở trong bột nó có nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ nè. Đây chính là cái bọt khí và giúp cho bánh của mình nó xốp đó. Mình cứ khuấy đều lên nha, cho những cái bong bóng này nó bể đi bớt thì bánh của mình nó xốp, nó không có bị bọt khí. Khuấy xong thì mình chuẩn bị hấp luôn. Mình dùng đây là cái khuôn làm bánh lăng nè. Các bạn có khuôn nào mình dùng khuôn đó, nhưng mà nếu dùng khuôn nhôm thì mình quét sơn lớp dầu rồi hấp nóng khuôn hãy cho bột vô. Bây giờ mình sẽ gót bột vô, gót gần đầy thôi, trừ hao một chút nó nở lên thì nó sẽ đầy á. Còn cái khuôn này không có cần phải hấp nóng luôn, nó cũng không có bị dính. Ở trong bột mình đã có pha nước cốt dừa đó, cũng tạo ra cái chất dầu thì bánh của mình nó không dính khuôn. Và khuôn bánh lăng này người ta hấp ở trong nhiệt nên là các bạn yên tâm hay không có sợ đâu. Mình cứ gót hết vô. Rồi bây giờ bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn đem bánh lên hấp. Nước trong nồi phải sôi thì bánh nó mới nở nha. Mình sẽ hấp lửa cao trong vòng 15 phút để cho bánh nó nở, nó chín đều. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn, rồi cái mình chờ 1 phút mở nắp nha. Và trong thời gian hấp các bạn xả hơi nước 2 lần đi, để bánh nó không có bị nhão cái lớp mặt Bánh của mình nhìn hấp dẫn quá ha. Thơm nhất chính là cái mùi nước cốt dừa các bạn ơi. Bây giờ sẽ lấy bánh ra rồi chờ nguội bớt một chút. Mình lấy ra khỏi khuôn, bánh của mình nó sẽ dễ tróc mà nó không có bị quá mềm nó bong bong. Bánh bò bông với men ngọt làm siêu dễ luôn. Bỏ ra ít phút trộn bột thôi, ai cũng sẽ có được món bánh bò ngon ngay tại nhà. Bây giờ nó cũng nguội nguội rồi nè. Mình sẽ lấy ra ha, không có cần phải chờ tới nguội hẳn đâu.
cái khuôn này nó không có dính á. Bánh siêu trắng luôn. Mình kết hợp 3 loại bột. Bột chính là bột gạo sẽ giúp cho bánh của mình nó nở ngon và nó có độ mềm. Bột năng thì mình cho thêm để tăng thêm cái độ hơi dai dai á, nó sẽ có độ đàn hồi dai dai thì ăn nó mới ngon. Còn các bạn pha thêm bột mì sẽ giúp cho bánh của mình để nguội nó không có bị cứng. Dùng hoàn toàn từ bột gạo và bột năng thì để nguội nó sẽ hơi khô lại một chút. Tùy theo các bạn nha, mình pha 3 loại bột vậy thì mình thấy ra cái bánh rất là ngon. Làm ăn hay là làm bán gì cũng được luôn. Hấp sẵn buổi tối, rồi các bạn cứ để yên ở trong cái khuôn vậy nè. Đậy cái khăn vải mùng lại để giữ ấm. Thì sáng hôm sau mình hãy gỡ ra khỏi khuôn, đem bán cũng được nữa. Còn làm ăn thì mình ăn ở trong ngày là nó ngon nhất. Qua ngày hôm sau thì các bạn cứ để yên ở trong cái nồi hấp luôn. Sáng lại lấy ra ăn. Bánh xốp ngon giống y như mới hấp chứ không có bị cứng gì hết á. Nhìn cái bánh nó bông và nó nhẹ tên nè. Nhìn hấp dẫn quá các bạn ha. Bánh bò bông. Ngày xưa thì phải xay gạo, rồi phải ủ men cơm rượu nữa, phải chờ tới 3 ngày mới có được món bánh bò xốp ăn. Xay gạo rất là cực luôn. Còn bây giờ muốn ăn gạo xay thì các bạn chỉ cần dùng cối sinh tố thì nó cũng nhanh tiện. Và với cái cách làm này thì mình thấy còn nhanh hơn nữa. Dùng gạo đóng gói sẵn, nhưng mà ra cái bánh của mình vẫn bông xốp nha, giống y như cái bông mút luôn á. Và đặc biệt đó là phải béo nước cốt dừa thì bánh này nó mới ngon. Còn ngoài ra thì các bạn dùng sữa tươi không đường cũng được nữa, nhưng mà mình thấy nó không có bằng cái nước cốt dừa đâu. Bông xốp, bên ngoài thì láng bóng. Bánh bò, một món bánh dân gian mà mình thấy ai ai cũng rất là thích. Vừa dễ ăn mà làm cũng không có cực nữa. Nhẹ lắm luôn á. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Một cái món bánh từ bột mì nè. Bánh thì giòn ngon mà mình làm theo kiểu này không có cần dùng khuôn, cũng không có cần phải cán bột nữa. Nhanh cấp tốc luôn, chỉ cần một cái vá. Ở đây là mình dùng 2 chén bột mì đa dụng nè, là 300g á. Đây mình dùng loại này thì các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Bên đây là mình có 1 muỗng canh đường, thêm chút muối, và để tạo màu thì mình có chút xíu bột nghệ nữa. 170ml nước. Rồi bây giờ cho hết 2 chén bột vào trong thau nha, 300g. Thêm bột nghệ vô luôn, còn không có thì bỏ qua. Mình dặn chút đường và chút muối để cái vỏ bột nó đậm đà hơn. Trộn sơ lên cái ha, cho cái bột nghệ nó hòa quyện vào trong phần bột thì chút nữa mình cho nước vô. Cái bột của mình nó sẽ có màu đẹp. Rồi các bạn cho hết lượng nước 170ml. Nước nguội cũng được hoặc là nước sôi cũng được luôn nha. Nước sôi thì bột của mình nó sẽ nhanh nở hơn. Còn nước nguội thì mình để chút xíu để cho nó nở. Trộn xong thì bây giờ các bạn dùng tay nha, mình bóp cái bột và mình nhồi để cho nó quyện thành khói. Đối với bột mì sau khi mà bóp cho nó quyện thành khói thì các bạn cho nó nghỉ chút xíu các sợi protein ở trong bột nó giãn nở ra thì bột của mình nó sẽ mịn. Đây, mình nhồi sơn chút xíu thì mình thấy nó mịn và nó quyện thành khói vậy nè. Nếu mà có hơi khô các bạn cũng có thể cho một chút xíu bột nước nữa. Rồi bây giờ để đây nha. Quay qua bên đây thì mình có dùng 200g thịt nạc và một cái góc nhỏ cà rốt. Thêm một nắm hẹ nữa, mình làm cái nhân lá hẹ cho nó thơm. Hôm nay là mình làm bánh hẹ thịt ha. Hẹ này rửa sạch rồi cái lặt ra. Cà rốt thì sắc cho nó lát mỏng mỏng. Để chút nữa mình trộn vào trong phần thịt nó sẽ có rau củ. Nhìn cái phần nhân nó sẽ bắt mắt và mình ăn nó cũng có đầy đủ chất xơ nữa. Mình xắt sợi cho nó đều đều. Thì mình xắt sợi, sau đó mình xắt lại hạt lựu trộn nhân nó sẽ không có bị ra nước. Hẹ mình cũng xắt nhỏ nhỏ ra luôn nha. Hoặc là các bạn bào sợi cà rốt cũng được nữa, nhưng mà xắt hạt lựu thì nó khô ráo hơn, nó không có ra nước. Xắt cho nhỏ đều. Rồi sau đó mình sẽ cho hết thịt vào trong thau để mình trộn ha. Cho tiếp cái phần cà rốt đã xắt vô nè.
Củ cải đỏ thì mình thấy cái màu nó đẹp, kết hợp với lá hẹ nữa, xanh xanh đỏ đỏ. Mình sẽ nêm vào trong đây chút xíu bột ngũ vị hương nha, để cho cái phần nhân nó thơm á. Còn không có thì bỏ qua. Và cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, thêm chút tiêu xay nữa, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi trộn đều lên, cho gia vị nó thấm đều vào trong thịt á. Thì gia vị này mình nêm là cái bánh nó vừa ăn luôn á, có vị mặn ngọt, kết hợp với rau củ nữa, nó ra chất ngọt nữa. Trộn cho đều thì mình sẽ để đây, hoặc là cho vào trong ngăn mát tủ lạnh á, để cho thịt của mình nó lạnh, nó sẽ dai. Quay trở lại bột, nãy giờ mình để khoảng 15 phút thôi là các bạn lấy bột ra, mình nó nhồi sơ lại được rồi, khối bột nó sẽ mềm mịn. Và để chống dính thì mình phủ chút xíu bột áo, chia nhỏ nó ra ha. Với cách làm này thì mình thấy không có cần phải cán bột. Cái nhà các bạn có cái giá nhỏ nhỏ thì mình chia bột nhỏ, còn nếu mà cái giá lủng lỗ mà mình dùng á nó hơi lớn thì mình cứ chia bột lớn để làm cái bánh. Rồi cái nhồi sơ lặn nó lại á, để cho phần giá bên ngoài nó láng một chút á. Thì chút nữa mình tạo hình, mình ấn nó ra, cái vỏ bột nó sẽ đều. Cứ làm vậy thôi, không có gì khó hết. Rồi mình làm xong hết rồi nè. Mỗi một cái viên bột vậy là một cái bánh á. Mình sẽ lấy cái giá này nè, cái vá lủng lỗ á, hoặc là cái vá tròn mà các bạn múc canh cũng được nữa nha, để mình tạo cái hình tròn á, không có cần phải cán bột đó. Làm kiểu này mình thấy nhanh lắm. Làm xong cho nó dẹp ra thì mình múc nhân vô, nhân cũng múc vừa vừa thôi ha, đừng có múc đầy quá, mình khó túm cái phần bột lại. Rồi bây giờ các bạn dỡ nhẹ lên, cái mình túm cái mép bột cho nó dính chặt lại ha. Bột này mình làm nó hơi ẩm ẩm một chút thì ra cái vỏ bánh nó mới giòn xốp. Còn các bạn làm cứng quá là ra cái bánh của mình nó sẽ hơi cứng nha. Đè đè cho cái mép nó dính chặt lại vậy nè. Rồi cái mình gỡ nhẹ nó ra, rồi cái mình làm tiếp ha, cũng giống hình vậy đó. Đè nó cho nó dẹp xuống, sau đó thì múc nhân vô. Làm kiểu này rất là nhanh luôn. Nếu mà làm mà không có cái giá này á, thì các bạn phải làm, mình cán bột cho nó hình tròn. Cán không khéo á, thì mình còn phải lấy cái chén để ịn nữa. Còn á, bây giờ làm xong, nếu mà để tạo mép cho nó đẹp á, thì các bạn cứ làm giống mình nha. Còn nếu mà không á, thì cứ để yên vậy mình chiên cũng được nữa. Gấp cái mép nè, gấp á, thì chiên lên cái bánh của mình nó sẽ đẹp hơn, nhìn nó cũng bắt mắt hơn. Vậy là xong một cái bánh. Làm tương tự những cái bánh còn lại cho đến hết. Phần bánh này á, sau khi mà mình đã tạo hình xong vậy nè, các bạn có thể đem chiên liền. Còn á, nếu mà thích làm nhiều hơn á, thì các bạn để tủ đông, khi nào chiên mình lấy ra mình chiên cũng được nữa. Ở đây thì mình sẽ cất vào hộp một ít nha. Rồi á, cái phần còn lại á, thì các bạn đem lên chiên. Còn nếu mà làm xong hôm nay mà không thích ăn liền á, cứ để vào trong hộp vậy nè. Các bạn nhớ mình để cho nó thưa thưa ra. Rồi cái đậy kín để tủ đông thì trong vòng 1 tháng á. Bây giờ sẽ cho dầu vô mình chiên. Nếu mà để tủ đông sau khi á, mà chiên á, các bạn lấy ra là chiên liền nha, không có cần phải rã đông. Nếu mà rã đông ra là bột nó bị nhão mềm á, mình chiên vô tạo hình nó không có đẹp đâu. Dầu vừa sôi á, thì mình thả bánh vô mình chiên, chứ đừng có để nó sôi nóng quá là cái vỏ bột ở bên ngoài nó sẽ bị phù lên á. Cứ chiên ở mức lửa trung bình để cho phần bánh của mình nó chín kỹ nhân á. Chiên á, thì các bạn nhớ xay nó, cho cái bánh nó chín kỹ, nó vàng đều thì nó mới giòn ngon. Cái phần chiên cũng quan trọng nữa, các bạn chiên lửa áp á, là cái bánh nó giòn không có lâu á. Đó, mình đã chiên xong rồi nè, vàng và giòn rụm luôn. Bánh xíp nhân hẹ, một món bánh đơn giản, làm thì nhanh gọn lẹ, không có cần phải cán bột, không cần phải tạo hình tròn luôn. Ai mà thích ăn bánh này làm kiểu này luôn, không có cần phải cầu kỳ khó khăn, làm mình ăn được lâu nữa. Mà mình thấy rất là giòn, kết hợp với nhân hẹ thơm phức lạ miệng. Cái bánh này vẫn còn rất là nóng luôn.
Đó, nhưng bên trong rất là thơm, nhìn màu sắc cũng hấp dẫn nữa. Bánh hẹ thịt với bột mì và nước thì ai cũng sẽ làm được ngay tại nhà để thưởng thức món bánh ngon này, không có khó. Cũng có thể áp dụng cách này để các bạn làm bán luôn nha. Làm bán thì mình thường chiên nóng nóng, bán nó sẽ giòn và ngon hơn. Còn làm ở nhà ăn thì các bạn chiên xong mình để ăn từ từ trong ngày cũng được nữa. Và rất là thơm mùi hẹ. Có thể chấm với tương ớt nè. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.